Xin chào các bạn. Trong quá trình giao dịch các bạn đã bao giờ gặp phải tình huống như thế này chưa? Các bạn thực hiện một cái lệnh sell, đến vị trí giá nó đạt một cái lợi nhuận nào đó thì các bạn chốt lệnh, và sau khi các bạn chốt lệnh thì giá nó lại tiếp tục chạy. Lúc này các bạn có cảm giác rằng rất là tiếc nuối. Nếu như vẫn tiếp tục giữ lệnh thì có lẽ là cái phần lợi nhuận thu về được nó đã gấp đôi, gấp 3 rồi. Và cái lỗi này thì nó không phải chỉ của riêng bạn đâu, mà nó là của hầu hết các trader mới, không biết cách gồng lời. Trong khi mọi người hay nói về việc gồng lỗ thì thực ra gồng lời mới là chìa khóa để tối đa hóa lợi nhuận. Trong video hôm nay, tôi sẽ chia sẻ với bạn 3 kỹ thuật gồng lời hiệu quả giúp bạn không còn bị cắt non và tận dụng tối đa xu hướng của thị trường. Hãy bắt đầu nào. Để có thể tự học Forex một cách bài bản, các bạn hãy bấm vào nút đăng ký ở phía dưới video này. Team đã tổng hợp kiến thức về Forex theo từng danh sách phát. Khi click vào tên kênh, các bạn có thể tìm đến phần danh sách phát quan trọng này. Bên cạnh đó, bạn có thể truy cập vào website của kênh Tự học Forex. Chúng tôi đã để trong phần mô tả của mỗi video. Bạn có thể truy cập trực tiếp vào website để cập nhật những thông tin mới nhất và chính xác nhất về thị trường này. Trước khi đi vào kỹ thuật thì chúng ta hãy nói về vấn đề mà các trader gặp phải với việc gồng lời. Đầu tiên, nó là một cái tâm lý sợ mất lãi. Khi thấy lợi nhuận đang có, các trader thường muốn chốt ngay để ăn chắc. Sợ rằng với những cái khoản lãi mà mình có được, nếu như mình không chốt lời sớm thì có thể là thị trường nó sẽ quay lại làm mất lãi của mình đi. Vấn đề thứ hai đó là thiếu kế hoạch thoát lệnh. Nhiều người chỉ lên kế hoạch cho điểm vào mà không có kế hoạch quản lý lệnh khi đã có lời. Và thậm chí trong nhiều trường hợp chẳng may bị thua lỗ thì các bạn cũng không có một cái kế hoạch cụ thể nào cả. Chẳng hạn các bạn đang giao dịch một cái lệnh như thế này. Ở đây thì tôi đang thực hiện một cái lệnh sell. Khi giá nó đi xuống đến đây chẳng hạn, bạn nhìn vào cái phần lãi thu được thì bạn thấy rằng nó cũng tương đối là ổn rồi và tiến hành chốt lệnh. Nhưng thực tế nếu như mà chỉ nhìn vào kỹ thuật không mà không nhìn vào cái số tiền ở đấy thì các bạn vẫn tính toán được rằng khả năng cao giá nó còn đi xuống nữa. Thế thì rõ ràng trong cái tình huống này là các bạn không có một kế hoạch nhất quán. Các bạn quá quan tâm đến một cái khoản lợi nhỏ mà không nghĩ đến cả quá trình giao dịch nó như thế nào. Vấn đề thứ ba đó là bạn bị cuốn vào cảm xúc. Giá chỉ cần hồi lại một chút là bạn đã vội vàng đóng lệnh dù xu hướng chính vẫn đang khá là rõ và nó vẫn ủng hộ cái lệnh giao dịch của các bạn. Hậu quả là bạn thường chỉ ăn được một phần nhỏ trong khi bỏ lỡ cơ hội lớn. Vậy làm thế nào để có thể khắc phục được những cái vấn đề này để có thể có được lợi nhuận tốt hơn? Câu trả lời chính là nhờ 3 cái kỹ thuật mà tôi sẽ giới thiệu đến các bạn ngay sau đây. Kỹ thuật đầu tiên mà tôi muốn giới thiệu đến các bạn đó là trailing stop. Ở trailing stop ấy thì các bạn hiểu nôm na nó là cái lệnh này nó sẽ giúp cho cái vị trí stop loss của các bạn này nó sẽ tự động được di chuyển đi khi mà giá nó di chuyển đến một cái vị trí nào đó. Và cái khoảng cách giữa cái đường stop loss này với cái vị trí giá hiện tại nó sẽ nằm trong cái mức mà các bạn cài đặt. Tôi lấy ví dụ như thế này. Ở trước tiên chúng ta sẽ cài đặt trailing stop nhá. Chúng ta sẽ chuột phải lên cái lệnh này. Đó. Hoặc là chúng ta có thể chuột phải lên cái lệnh ngay ở phía trên màn hình này cũng được. Đây, chúng ta chuột phải lên này. Đây ạ. Các bạn chọn đến giúp tôi trailing stop. Chọn đến cái mục custom này. Trong cái phần custom này chúng ta sẽ đặt trailing stop level, tức là cái khoảng cách giữa cái đường trailing stop và cái đường giá. Ví dụ tôi đặt cái mức này là 200 point chẳng hạn. Sau đó tôi bấm vào OK nhé. Thế thì khi mà tôi đặt cái giá trị đó là 200 point ấy, thì trong trường hợp giá của sản phẩm nó đi đúng xu hướng mà tôi đã giao dịch, ví dụ trong trường hợp này là một cái lệnh sell, thì giá nó đi xuống cái vị trí phía dưới đây chẳng hạn. Đó. Và cái vị trí giá nó di chuyển đây này, nó cách cái vị trí vào lệnh lớn hơn hoặc bằng 200 point. Thì lúc này cái đường stop loss mà tôi đã cài đặt trước đó này, nó sẽ tự động dịch để cách cái vị trí giá hiện tại này một cái khoảng là bằng 200 point. Đó, thế thì khi mà cái đường stop loss này nó đã được dịch chuyển đến cái vị trí phía trên này rồi. Đấy, nó cách cái vị trí giá hiện tại một khoảng là 200 point. Thì nếu như giá nó lại tiếp tục đi xuống thì cái đường này nó lại tiếp tục dịch chuyển theo và nó luôn luôn cách cái vị trí giá thấp nhất một cái khoảng là bằng 200 point. Tuy nhiên trong trường hợp mà giá nó di chuyển xuống đến đây, nó làm kích hoạt cái lệnh trailing stop, dịch chuyển stop loss từ vị trí này lên đây rồi mà giá nó không đi xuống nữa mà nó lại quay lại như thế này. Đây ạ. Đấy. Khi nó quay lại như thế thì cái vị trí trailing stop này nó không dịch về phía trên, đấy, mà nó vẫn giữ nguyên. Đấy, rất là lưu ý như thế nhá. Chính vì nó giữ nguyên như thế này thành ra là gì ạ? Quá trình các bạn đặt trailing stop, các bạn nên có một cái nguyên tắc, đó là chúng ta không nên để cái khoảng trailing stop nó quá nhỏ. Đây ạ, cái phần này nhé. Nếu như chúng ta để cái khoảng này quá nhỏ thì cái đường stop loss nó sẽ dịch quá gần cái đường giá. Và khi nó dịch như thế thì giá nó chỉ dao động một chút thôi thì nó đã hit stop loss rồi, rất là lãng phí. Có rất là nhiều những cái tình huống đó là giá nó quay lại một chút thôi,
sau đó nó lại đi đúng xu hướng mà chúng ta đã giao dịch. Đấy. Thế thì khi mà nó quay lại như thế này, trong trường hợp chúng ta đặt cái khoảng trailing stop nó đủ xa thì lệnh của chúng ta nó vẫn còn, và lúc này chúng ta sẽ có thêm lãi, được chưa ạ? Ở cái số point đó thì các bạn hiểu như thế nào? Ví dụ nhá, các bạn bấm cái chuột giữa này, nó hiện cái dấu cộng này lên nhá. Các bạn giữ chuột trái, các bạn kéo xuống. Đó. Thế thì khi các bạn kéo xuống như thế thì các bạn sẽ thấy được ở đây là nó có những cái con số thay đổi. Ví dụ có con số 327 đấy. Đấy, bây giờ nó sẽ tăng lên này. Đó, nó tăng lên là thành 1311 rồi. 1311 này chính là cái khoảng cách từ cái vị trí chuột mà tôi đang để đến cái vị trí đường màu trắng ở phía trên. Nó chính là 1311 point. Đối với cái sản phẩm vàng thì nó là một cái sản phẩm có cái sự biến động khá là mạnh, cho nên là cái khoảng cách mặc dù chúng ta nhìn trên màn hình ở đây nó là một cái khoảng nhỏ thôi, nhưng mà cái số point nó cũng đã rất là lớn rồi. Đấy, các bạn có thể chuyển sang những cái sản phẩm khác, ví dụ như là sản phẩm euro đô la. Đấy, thì các bạn sẽ thấy được là với một cái số point là 200 chẳng hạn. Thế thì 200 đó nó cũng là một cái khoảng khá là dài rồi. Đây ạ, nó từ vị trí này đến cái vị trí phía trên. Đó, thì các bạn có thể thấy được cái lợi thế của cái việc sử dụng trailing stop, đó là chúng ta sẽ có thể dịch cái khoảng stop loss này một cách tự động, giúp cho chúng ta có thể bảo vệ cái khoản lợi nhuận mà chúng ta thu được một cách tốt hơn. Tuy nhiên nó cũng có những cái nhược điểm nhất định nhé. Kỹ thuật thứ hai mà tôi muốn giới thiệu đến các bạn đó là kỹ thuật chốt lời từng phần. Chốt lời từng phần đó thì chúng ta sẽ vận dụng nó như thế nào? Lấy ví dụ chúng ta đang thực hiện cái lệnh giao dịch và vị trí vào lệnh nó như thế này. Đấy, tôi đang kỳ vọng là giá của sản phẩm nó còn có thể đi xuống nữa. Đấy, và thậm chí nó đi xuống phía sâu dưới này. Đấy. Thế thì quá trình nó đi từ cái vị trí giá hiện tại này đến cái vị trí kỳ vọng của tôi, nó sẽ có những cái ngưỡng cản. Đấy, ví dụ ở đây nó là một cái ngưỡng nhá. Các bạn thấy là trước đó giá nó đã đập vào đây và nó bị phản ứng lên này. Thế thì tình huống giá của sản phẩm nó đi xuống, nó đi từ đây xuống đến đây, chưa xuống đến đây nhá, thì cái khả năng xuống đến đây nó bật lên là có. Thế để giúp cho cái việc chốt lời của chúng ta nó được an toàn hơn và chúng ta sẽ có được một cái tâm lý thoải mái nhất trong cái việc gồng lời ấy, thì khi giá nó đến chỗ này rồi, tôi sẽ chốt một phần lệnh. Chẳng hạn cái khối lượng lệnh mà tôi đang giao dịch ở đây là một lot. Thế thì khi mà giá nó di chuyển từ đây xuống đến đây thì tôi sẽ chốt một phần, có thể là tôi sẽ chốt 0,6 lot. Tôi để 0,4 lot thôi. Và cái 0,4 lot đó thì tôi bắt đầu tôi sẽ dịch stop loss từ cái vị trí mà tôi đặt ban đầu này. Tôi dịch để sao cho nó nằm dưới cái lệnh mà tôi đang giao dịch. Có nghĩa là giả sử giá của sản phẩm nó xuống đến đây, nó quay đầu thì tôi vẫn sẽ có thể có lời được ở cái lệnh này. Cái lời thứ nhất đó là cái khoản 0.6 lot mà tôi đã chốt trước đó. Cái lời thứ hai đó là một phần còn lại của cái vị trí stop loss mà tôi đã dịch chuyển lên đến đây. Đó, thế thì cái kỹ thuật thứ hai này đó là cái kỹ thuật mà chúng ta đã chốt lời từng phần cũng như là kết hợp với việc dịch stop loss thủ công đấy ạ. Phần lệnh còn lại là 0.4 lot đó, khi giá nó đến cái vị trí kỳ vọng thì tôi sẽ chốt hoàn toàn. Hoặc thậm chí khi giá nó đến cái vị trí kỳ vọng rồi thì xác suất nó đi xuống nữa là vẫn còn. Đấy, cho nên là đến đây tôi lại có thể chốt thêm một phần lệnh nữa. Và cái phần còn lại nó cũng tương đối là nhỏ, cho nên là nó có quay lại hay không thì tôi cũng không quá quan tâm. Tiếp theo tôi sẽ giới thiệu đến các bạn cái kỹ thuật thứ ba, đó là dùng chỉ báo xu hướng để gồng lời. Lấy ví dụ như này, chẳng hạn như là các bạn tìm kiếm cái điểm vào lệnh và ở cái vị trí này, thì các bạn thực hiện một cái lệnh buy đây ạ. Lệnh buy ở chỗ này là vì sao ạ? Bởi vì ở đây này, khi mà giá nó phá vỡ một cái trendline giảm này, cái thứ hai nữa đó là cái đường MA20, cái đường MA20 là cái đường màu xanh đấy, nó cắt lên so với cái đường MA50 là cái đường màu vàng. Đó. Và khi cắt lên như thế này có nghĩa là nó đã tạo một cái xu hướng mới rồi. Đấy, thế thì tôi sẽ thực hiện một cái lệnh giao dịch tại cái vị trí này. Đây ạ. Thế thì khi giá nó đi lên này, tất nhiên là trong quá trình đi lên đó nó sẽ có cái sự dao động. Tuy nhiên, quá trình dao động đó thì các bạn nhận thấy ở đây là gì ạ? Cái đường MA20 và cái đường MA50 nó vẫn cách nhau khá là xa. Đấy, chính vì tôi nhận thấy cái điều này cho nên khi mà giá nó có quay lại một chút như thế này thì tôi cũng sẽ không chốt lệnh. Tôi sẽ chỉ thực hiện chốt lệnh khi nào ạ? Khi mà cái đường MA20 nó cắt xuống dưới cái đường MA50. Đây ạ. Và cái vị trí này, đấy, khi mà giá nó xuống đến đây thì tương ứng với cái việc là cái đường MA20 nó cắt với cái đường MA50 thì lúc này tôi mới chốt lệnh tại cái vị trí này. Đấy. Hoặc có thể là tôi sẽ đợi nó hồi một chút rồi tôi mới chốt lệnh, bởi vì lúc này nó có cái sự giao cắt rồi. Một cái cách để chúng ta chốt lời. Khi chốt lời tại cái vị trí này rồi
giá nó lại tiếp tục có cái sự dao động ở đây, rồi nó lại bứt phá đi lên. Và cái tình huống bứt phá đi lên đó thì nó cũng tương tự như chỗ này thôi. Nó cắt một cái trendline giảm này, rồi lại có cái đường MA20 cắt lên cái đường MA50, và chúng ta lại mua một cái vị trí chỗ này nữa. Và khi mua như thế thì ở đây giá nó cũng sẽ đi lên này, đấy, đi lên này. Rồi chúng ta sẽ có cái tình huống giá nó quay trở lại này. Và khi nó quay trở lại nhanh như thế này, chúng ta thấy là cái đường MA20 nó cũng chưa giao cắt đến cái đường MA50, cho nên là cái vị trí này chúng ta vẫn chưa chốt lệnh. Giá nó đến vị trí này rồi, nó lại tiếp tục đi lên, và đến đây nó mới có cái sự giao cắt giữa cái đường MA20 và cái đường MA50. Và chính ở những cái thời điểm như thế này thì chúng ta mới tiến hành chốt cái lệnh mua tại cái vị trí này. Đó. Thế thì đây là hai cái ví dụ cho thấy là một cái kỹ thuật để chúng ta có thể chốt lời khi mà chúng ta dựa vào một cái chỉ báo xu hướng nào đó. Và lưu ý là với cái phương thức giao dịch như thế này thì chúng ta phải giao dịch thuận theo xu hướng. Rất là nhiều bạn thì các bạn lại giao dịch theo cái trường phái đó là ngược xu hướng, tức là các bạn chờ đợi khi mà giá nó đi lên và nó quá mua thì các bạn thực hiện một cái lệnh bán, hoặc là trong trường hợp các bạn chờ đợi giá nó đi xuống nó quá bán thì các bạn thực hiện một cái lệnh mua, tức là các bạn giao dịch ngược xu hướng của thị trường. Thì đấy là một cái phong cách giao dịch khác nhé. Với phong cách giao dịch thuận theo xu hướng, chúng ta sẽ dùng chỉ báo để chúng ta chốt lời như thế thì nó sẽ rất là an tâm đấy ạ. Và nói chung thì đây nó là một cách thôi. Các bạn hoàn toàn có thể sử dụng cái chỉ báo khác để hỗ trợ cho cái việc chốt lời của các bạn. Như vậy tóm lại là để gồng lời hiệu quả và tối đa hóa lợi nhuận thì trên đây tôi đã giới thiệu đến các bạn 3 cái kỹ thuật, đó là trailing stop, chốt lời từng phần và giữ lệnh theo xu hướng, chỉ báo. Các bạn hãy nhớ rằng để chiến thắng thị trường nó không đến từ việc các bạn giao dịch nhiều những cái lệnh nhỏ, mà đến từ việc bạn dám gồng lời ở những lệnh đúng xu hướng hay là không. Và đây cũng là toàn bộ thông tin liên quan đến việc gồng lời mà tôi muốn giới thiệu đến các bạn. Các bạn thấy video này hữu ích thì hãy nhấn like, subscribe và bình luận cho chúng tôi biết bạn đang dùng kỹ thuật nào để gồng lời. Hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo. Chúc các bạn giao dịch thành công.